JoJo Leon, phần thứ 8 đầy bí ẩn của series JoJo Bizarre Adventure. Trong thế giới của Josuke Higashikata, nơi những bí mật của gia tộc Joestar và sức mạnh của người đá đan xen, các stand không chỉ là công cụ chiến đấu mà còn là hiện thân của cá tính, số phận và những âm mưu sâu xa. Từ những khả năng độc đáo đến thiết kế ấn tượng, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá từng stand đã xuất hiện trong hành trình này. Lưu ý, đây là video tổng hợp chứ không phải xếp hạng về sức mạnh. Không mất thời gian nữa, hãy vào với phần nội dung chính của chúng ta ngày hôm nay. Trước tiên, có một khái niệm ngoài stand mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn trong phần này, đó là người đá, hay còn gọi là Rock Human, là một chủng tộc bí ẩn sống ẩn mình giữa xã hội loài người. Họ gồm cả nam và nữ, sinh sản giống con người, mang thai 6 tháng vào mùa xuân và hè, sinh ra những đứa trẻ dài 28mm, nặng 15 gram, giữ nguyên hình dạng trong 17 năm. Bề ngoài, họ không khác con người, dù làn da lúc thức dậy thường ẩm ướt. Người đá nam và nữ giao phối với nhau nhưng không thể làm thế với con người. Họ sống tới 240 năm và khi chết, cơ thể tan thành đá không để lại xác. Người đá có chu kỳ ngủ đông đặc biệt, kéo dài 30 đến 90 ngày, đôi khi lên tới 25 năm. Chịu được nhiệt độ từ âm 240 độ C đến 950 độ C. Trong lúc ngủ, hơi thở ngừng lại, chỉ còn hô hấp qua da. Cơ thể mọc nấm, rêu, thậm chí ngọc trai. Họ cứng lại nhờ hệ thống tế bào giàu carbon bảo vệ độ ẩm bên trong. Về hành vi, người đá ăn thực vật, trái cây, thịt, cá, thích mật ong nhưng dị ứng với xoài. Điểm này giống như tác giả của bộ manga Araki, dị ứng xoài. Đây là một số người đá trong phần này, góp phần vào cốt truyện chính của mạch truyện. Đầu tiên là Soft and Wet, một stand dạng người được sở hữu bởi Josuke Higashikata, nhân vật chính của phần này. Đặc điểm của Soft and Wet nằm ở khả năng tạo ra bong bóng, lai giữa kỹ năng của Josefumi và Kira. Những bong bóng này mang hình ngôi sao, có thể điều khiển linh hoạt với kích thước từ nhỏ như kẽ lông bàn chải đến lớn đủ để bao trùm một người. Josuke tận dụng tính chất vật lý của bong bóng để di chuyển, phòng thủ hay tấn công, như dùng chúng làm đệm nổi hoặc khiên tạm thời. Nó còn có thể tạm thời lấy đi thuộc tính của vật thể hoặc lưu trữ chúng để sử dụng sau. Ban đầu, Josuke cướp được những thứ trừu tượng như ma sát hay âm thanh khi đối đầu với stand Fan, nhưng về sau tập trung vào các hiện tượng đơn giản như mùi hương hay rung động. Ngoài ra, bong bóng còn có thể hút và mang theo vật thể như nước, lửa, thậm chí là lông mèo hay độ ẩm từ cây cối. Soft and Wet cũng thừa hưởng khả năng nổ từ Killer Queen, khiến bong bóng có thể phát nổ gây sát thương ở cự ly gần, đủ để phá vỡ nhựa hoặc làm thủng màng nhĩ. Đỉnh cao của Soft and Wet là Go Beyond, xuất hiện khi Josuke hiểu ra bản chất thực sự của bong bóng. Nó là những đường mảnh gần như vô hình, xoay với tốc độ cực đại theo kỹ thuật spin. Dù không thể tự điều khiển chính xác, Josuke có thể nhờ Yasuho và Paisley Park hỗ trợ định hướng. Những bong bóng này vượt qua giới hạn vật lý, không tồn tại theo nghĩa thông thường, cho phép xuyên qua mọi rào cản và không bị ảnh hưởng bởi luật nhân quả của Wonder of You. Soft and Wet hòa trộn khả năng bong bóng độc đáo từ Josefumi Kujo và sức mạnh nổ của Yoshikage Kira, tạo nên sự kết hợp giữa tính linh hoạt và uy lực, vừa mang nét tương đồng với Jotaro Kujo cùng Johnny Joestar, vừa định hình một dấu ấn riêng cho dòng dõi Joestar trong JoJo Leon. Tiếp đến thứ hai là stand Paisley Park, thuộc quyền sở hữu của Yasuho Hirose, mang dáng vẻ nữ tính với thân hình cơ khí. Ban đầu nó xuất hiện như một hình ảnh hai chiều, giống bóng của Yasuho hoặc trải phẳng trên bề mặt. Sau khi Yasuho nhận thức được nó, Paisley Park chuyển sang dạng 3 chiều và ngày càng giống cô hơn. Stand này hoạt động độc lập, tự biểu hiện từ tiềm thức của Yasuho để hỗ trợ Josuke thoát khỏi kẻ truy đuổi ngay từ đầu. Dù là stand tầm xa với sức mạnh vật lý yếu, Paisley Park rất tự chủ và hỗ trợ liên tục mà không cần Yasuho điều khiển trực tiếp. Khả năng chính của nó là Guidance, dẫn dắt những người quan trọng với Yasuho đến đích hoặc thoát hiểm. Nó thao túng GPS, kết quả tìm kiếm web, thậm chí tạo chuỗi sự kiện giúp Yasuho qua mặt bảo vệ. Stand này có thể rời xa Yasuho để hỗ trợ đồng minh, và khi cô nhận ra nó, Paisley Park hiển thị các lựa chọn giới hạn thời gian trên điện thoại hoặc laptop, cung cấp vật phẩm hữu ích sau khi chọn. Dù vậy, nó không hành động nếu Yasuho đưa ra những quyết định chậm trễ. Paisley Park còn thao túng điện tử vượt xa khả năng của con người, chủ yếu qua điện thoại của Yasuho. Nó dễ dàng hack thiết bị, từ dữ liệu cảnh sát để tìm thông tin đến xóa file trên điện thoại người khác. Đặc biệt, nó có thể vận chuyển bong bóng vô hình của Soft and Wet qua kết nối điện thoại hoặc tạo hình 3D từ màn hình. Ngoài ra, Paisley Park biến đổi hình dạng linh hoạt, từ dạng người 3 chiều thành bóng phẳng hay vũng nước vô định. Nó từng biến đầu thành quả địa cầu, hiển thị bản đồ trái đất hoặc thị trấn. Với sự kết hợp giữa hỗ trợ thông minh và thao túng công nghệ, Paisley Park là công cụ đắc lực cho Yasuho trong mọi tình huống. King Nothing là stand được tạo thành hoàn toàn từ những mảnh ghép hình, thuộc về Norisuke Higashikata đệ tứ.
Nó có vẻ ngoài độc đáo với hai chiếc sừng dài rũ xuống, đôi mắt hình khiên và phần cổ cùng sừng tạo dáng vẻ giống như một chú hề truyền thống. Norisuke tiết lộ rằng King Nothing là stand tầm xa, sở hữu sức mạnh vật lý yếu, không phù hợp cho các cuộc đối đầu trực tiếp. Khả năng của stand này hiếm khi được thể hiện đầy đủ, khiến giới hạn của nó vẫn còn mơ hồ. Tuy nhiên, King Nothing sở hữu những kỹ năng đơn giản nhưng hiệu quả, tập trung vào việc truy vết và tái tạo. Khả năng chính của King Nothing là theo dõi mùi hương, hoạt động như một chú chó săn. Khi tiếp xúc với một vật thể, các mảnh ghép của nó sẽ bao bọc lấy vật đó, ghi nhớ mùi của vật hoặc người từng chạm vào. Sau đó, stand tự động truy tìm theo mùi hương, ngay cả khi Norisuke không chú ý kích hoạt. Nó có thể lần theo dấu vết để tìm vị trí hiện tại của mục tiêu hoặc nằm im, chờ mùi hương xuất hiện để tự động phản ứng. Khi truy vết, King Nothing dùng các mảnh ghép để bám vào quần áo hoặc bề mặt mà mục tiêu từng tiếp xúc, từ đó tái hiện hình dạng của người hoặc vật đang bị theo dõi. Cấu trúc ghép hình của King Nothing cũng là một lợi thế. Stand này có thể tháo rời thành từng mảnh nhỏ, cho phép luồn lách qua không gian hẹp khi lần theo dấu vết. Đồng thời nhờ khả năng này, nó dự đoán và biến đổi thành hình dạng của mục tiêu bằng cách sắp xếp các mảnh ghép, mang đến hình ảnh trực quan về thứ nó đang truy tìm. Dù không mạnh mẽ trong chiến đấu, King Nothing tỏ ra hữu ích trong việc hỗ trợ điều tra và tìm kiếm. Doggy Style là stand của Rai Mamezuku, mang hình dáng độc đáo với phần thân trên giống như một chú chó. Đầu dài, gần như không có nét đặc trưng ngoài 6 mắt nhỏ và các bướu hình hạt đậu mọc hai bên. Thân hình trái tim, cánh tay dạng roi, vai in chữ rớt, chữ đậu, theo chữ kanji trong vòng tròn. Khả năng đầy đủ của Doggy Style vẫn là bí ẩn, nhưng sức mạnh chính nằm ở việc cho phép Mamezuku lột cơ thể mình như lột vỏ táo, biến các chi thành dây thừng mà anh có thể điều khiển. Anh có thể biến cả cánh tay thành nỏ tạm thời, dùng miệng bắn nĩa như mũi tên. Dây thừng này có thể phóng nhanh đến mức cắt được, như khi anh chặt cả vườn cây Lokakaka. Mamezuku cũng tạo ngón tay thành hình nón sắc nhọn để đâm kẻ thù từ xa. Đỉnh cao là khi anh tháo rời hoàn toàn cơ thể, giả chết dưới áp lực của Ozone Baby, chỉ để lại mắt và răng trông như bị nghiền nát. Mamezuku còn hé lộ kỹ thuật spin. Anh tháo tay thành sợi dây và xoay nó cực nhanh, thể hiện nguyên lý xoay. Tuy nhiên, mức độ thành thạo spin của anh không rõ, có thể chỉ là mô phỏng chứ không phải là kỹ thuật hoàn chỉnh. Doggy Style không mạnh về sức mạnh vật lý trực tiếp, nhưng sự linh hoạt trong việc thao túng cơ thể mang lại lợi thế độc đáo. Dù không thường xuyên chiến đấu, nó vẫn tỏ ra hữu ích trong các tình huống cần sự khéo léo và sáng tạo, từ thu thập vật phẩm đến đánh lừa kẻ thù. Nut King Claw là stand của Joshu Higashikata, có chiều cao tương đương với chủ nhân. Nó sở hữu ngoại hình đặc trưng với các vít cắm ở hai bên đầu và cánh tay, đôi mắt giống với mắt côn trùng, cùng nhiều đai ốc và bu lông quanh cổ tạo thành vòng cổ ruffled. Trán stand nổi bật với chữ V lớn. Nut King Claw là stand cận chiến, có khả năng cấy đai ốc và bu lông vào mục tiêu để thao túng. Nó đủ sức tấn công trực tiếp, như khi Joshu dùng nó để đánh Toru để ngăn hắn tiếp cận Yasuo vào ngày thu hoạch. Khả năng chính của stand nằm ở việc tạo khớp nhân tạo trên mục tiêu bằng cách cấy bu lông. Khi tháo đai ốc ra, mục tiêu sẽ bị tháo rời thành từng phần. Với con người, quá trình này không gây đau và các phần cơ thể tự nối lại khi ra khỏi tầm ảnh hưởng, dù đôi khi sai vị trí. Nut King Claw cũng có thể gắn chặt các vật thể hoặc các bộ phận cơ thể lại với nhau bằng đai ốc và bu lông. Với sức mạnh độc đáo, Nut King Claw không chỉ là vũ khí chiến đấu mà còn là công cụ sáng tạo giúp Joshu xử lý tình huống theo cách bất ngờ. Paper Moon King khá độc đáo, thuộc sở hữu của Tsurugi Higashikata, thể hiện chủ yếu qua các mô hình origami mà cậu tạo ra. Nó thường có hình con ếch. Stand này không có khả năng chiến đấu trực tiếp, phản ánh tính cách né tránh xung đột của Tsurugi. Thay vào đó, cậu dùng origami để gây rối đối phương hơn là làm hại họ. Khả năng đầu tiên của Paper Moon King là thổi hồn vào origami, khiến chúng sống động trong khoảnh khắc. Ảnh hưởng của stand không cần Tsurugi hiện diện. Mọi tờ giấy origami cậu chạm vào đều chịu tác động. Cậu còn biến cả vật cứng như điện thoại của Yasuo thành origami, nhưng vẫn có thể sử dụng. Sức mạnh nổi bật của Paper Moon King là thao túng giác quan của người chạm vào origami. Nạn nhân sẽ mất khả năng nhận diện khuôn mặt, thấy mọi người kể cả trong gương hay trên màn hình đều giống nhau. Ngoài ra, stand có thể phóng đại hình ảnh, như khi Tsurugi khiến vết thương của mình và Jobin trông nghiêm trọng hơn thực tế. Paper Moon King không mạnh về sức tấn công, nhưng sự tinh vi trong việc bóp méo thực tại khiến nó trở thành công cụ gây rối khó lường. Với Tsurugi, stand này không chỉ là phương tiện tự vệ mà còn là cách bảo vệ gia đình, đặc biệt trong những tình huống cần đánh lạc hướng kẻ thù. Ý tưởng về stand này bắt nguồn từ những năm tháng tuổi trẻ của Araki. Cảm giác làm mờ đi khuôn mặt khiến người ta không thể nhận ra và rơi vào trạng thái cô độc lạc lõng đã tạo nên một sức hút đặc biệt về anh. California King Bed là stand của Daya Higashikata, mang dáng vẻ đồ chơi với phần đầu và 5 đoạn nhỏ nối liền làm thân và chi. Đầu stand giống gối chữ U, hai đầu gắn hoa cúc đơn giản,
bao quanh khuôn mặt cười rạng rỡ với 4 cánh hoa lớn. Gợi nhớ đến phong cách của Takashi Murakami, mọi phần đều có mặt cười đặc trưng. Stand này không gây hại trực tiếp mà sở hữu khả năng đánh cắp ký ức dựa trên luật do Daya đặt ra, phản ánh tính cách nghịch ngợm của cô. Luật có thể là bất cứ điều gì như không làm Daya lo lắng, và chỉ khi Daya xác nhận luật bị phá, ký ức mới bị lấy đi. Ký ức bị đánh cắp hóa thành quân cờ, từ ký ức về giấc mơ, sự kiện đến một người hay vật cụ thể. Daya có thể xem ký ức bằng cách chạm vào quân cờ, nhưng nếu cờ bị phá hủy, ký ức đó sẽ biến mất vĩnh viễn và người mất ký ức sẽ có cảm giác đau đớn. Tuy nhiên, nếu Daya dẫm lên bóng của nạn nhân, ký ức sẽ trở lại với chủ. California King Bet vô hại với người bình thường vì ký ức thường không quá quan trọng, nhưng lại nguy hiểm với kẻ mất trí nhớ như Josuke. Daya từng thao túng anh bằng cách liên tục lấy ký ức, khiến anh bị cuốn theo cô. Lần đầu xuất hiện, Stan dường như tạo vết rách lớn trên chân Daya, nhưng vết thương biến mất khi Josuke kiểm tra, để lại nghi vấn về khả năng phụ của nó. Walking Heart là stand nhân tạo được sở hữu bởi Hato Higashikata, mang dáng vẻ thanh thoát nhưng ẩn chứa sức mạnh. Cơ thể của nó được tạo ra từ những sợi cứng mảnh quấn quanh các khớp cơ khí, tạo cảm giác vừa cứng cáp vừa kỳ lạ. Khuôn mặt không có mũi hay miệng, chỉ có đôi mắt tròng kính vô cảm và tóc cứng dài, gợi lên vẻ lạnh lùng. Thay vì tai, 2 chốt nhô ra, kết thúc bằng hình đa giác với họa tiết trái tim. Chân stand nổi bật với giày cao gót, giống với chủ sở hữu Hato. Dù có hình dạng rõ ràng, Walking Heart không phô diễn nhiều khả năng phức tạp. Nó chủ yếu phục vụ cho lối đánh trực diện của Hato, biến cô thành một chiến binh nhờ tốc độ và sức mạnh thuần túy. Khả năng chính là biến gót giày hoặc gót chân thành gai cứng, kéo dài tới 4 mét với tốc độ cao, vượt xa phản xạ con người. Gai này xuyên thủng mọi thứ mà không gặp trở ngại. Hato tận dụng chúng để leo tường bằng cách đâm gót thẳng vào tường móc câu. Chưa rõ liệu Stan có thể kéo dài các bộ phận khác không, nhưng chỉ riêng gai gót đã đủ khiến nó nguy hiểm. Walking Heart không hoa mỹ như các stand khác, nhưng sự đơn giản lại là điểm mạnh. Dù ít xuất hiện, nó vẫn để lại ấn tượng với một stand thực dụng, mạnh mẽ theo cách riêng. Speed King là stand của Jobin Higashikata, mang vẻ ngoài độc đáo với cơ thể giống ma nơ canh. Đầu nó có khuôn mặt gần giống con người, với mắt đeo kính bảo hộ, mũi phẳng nổi lên và miệng rộng để lộ răng nghiến chặt. Trên đầu đội mũ ngư dân gắn gai kim loại và dây tua đều hai bên, cùng 2 sừng lớn mỗi bên. Từ ngực xuống, cơ thể trở nên xương sẩu, robot với thanh kim loại và phụ kiện nối xuống phần dưới. Dù thông tin về Speed King còn hạn chế, khả năng của nó rõ ràng nguy hiểm ở cả tầm gần và xa. Stand này đủ sức mạnh đấm nhanh để áp đảo kẻ thù, nhưng sức mạnh toàn diện chưa được bộc lộ hoàn toàn. Điểm nổi bật nhất là khả năng tích trữ và truyền nhiệt. Jobin giải thích rằng Speed King có thể lưu nhiệt độ tại một điểm cụ thể trong phạm vi 10 cm quanh nó hoặc Jobin. Nhiệt này sau đó chuyển sang bất kỳ ai chạm vào điểm đó, dù vật lưu nhiệt đi xa đến đâu. Speed King tạo nhiệt đủ mạnh để làm nóng natri chloride sản sinh oxy, cho thấy nó đạt ít nhất 300 độ C. Jobin từng dùng nó làm tan sáp trên bọ cánh cứng bằng cọ vẽ, hay khiến Josuke chảy máu mũi chỉ với khăn giấy. Khi dùng làm vũ khí, nó có thể đun sôi máu trong mạch, khiến nạn nhân bất tỉnh hoặc chết, hoặc như khi áp vào thái dương, nhiệt độ cao đến mức làm mắt nổ tung. Sức mạnh này biến Speed King thành mối đe dọa thầm lặng nhưng chết người, không cần đối đầu trực tiếp. Với thiết kế gầy gò và khả năng nhiệt đáng sợ, Speed King không phô trương sức mạnh vật lý mà dựa vào sự sử dụng tinh vi của nhiệt độ để hạ gục đối thủ, khiến kẻ thù không kịp trở tay. Awakening Third Leaves là stand của Mitsuba Higashikata, mang hình dáng của một nhân vật trùm áo choàng để lộ đôi chân đặc trưng. Khuôn mặt nó khuất trong bóng tối, chỉ thấy đôi mắt sáng, trong khi áo choàng được trang trí bởi các mũi tên xếp vòng tròn. Một số hướng xuống dưới, kéo dài từ đầu đến gấu áo. Phần đuôi áo treo tua rua, phía sau có thêm mũi tên chỉ xuống. Khả năng của Awakening Third Leaves xoay quanh việc thao túng không gian vector, một sức mạnh khá độc đáo và tinh tế. Stan tạo ra các mũi tên mà Mitsuba có thể đặt theo hướng tùy ý, điều khiển năng lượng di chuyển theo chiều mũi tên. Điều này cho phép nó đẩy lùi các vật thể lạ khỏi cơ thể Mitsuba, khu vực xung quanh hoặc bất kỳ vị trí nào đặt mũi tên. Khi gắn lên người, mũi tên lớn nhất quyết định hướng đẩy vật thể ra ngoài. Nếu dùng quá nhiều mũi tên, năng lượng sẽ thoát qua đường ngắn nhất trong không gian chúng bao quanh. Đặc biệt, Mitsuba có thể tăng cường lực bằng cách xếp chồng mũi tên trên cùng trục, như khi cô đặt 3 mũi tên liên tiếp lên tường thang máy, tăng tốc độ gấp 3 lần. Awakening Third Leaves không phô trương sức mạnh vật lý mà tập trung vào sự chính xác và linh hoạt. Nó vô hiệu hóa mối nguy từ bụi của Dr. Wu đến các tác nhân bên trong cơ thể mà không cần đối đầu trực tiếp. Thiết kế với mũi tên và lá cây gợi lên sự chuyển động và sinh trưởng, phù hợp với khả năng điều hướng năng lượng. Space Trucking là stand của Kato Higashikata, nổi bật với các chi tiết về bài tây, cơ thể mảnh mai và chi tiết cơ khí.
Nó có áo choàng vai lớn kéo dài dưới ngực, gắn 2 miếng đệm vai hình tam giác nhô vuông góc với tay. Đầu Stan hình rừng, cằm nhọn, bên phải đỉnh đầu phủ họa tiết chấm bi. Khuôn mặt đơn giản với miệng cười rộng và hình chữ nhật phía trên giống mặt xúc sắc 2 chấm. Cơ thể là sự pha trộn của các lá ca trong bộ bài. Eo phủ họa tiết vua bích, đầu gối có các lá át bích, bàn chân phải cũng mang dấu vua bích. Space Tracking gắn liền với bộ bài mang biểu tượng công ty trái cây Higashikata, từ đó phát huy sức mạnh. Khả năng chính là lưu trữ chiều không gian, cho phép Kato giấu vật thể và sinh vật sống giữa các lá bài như không có gì. Cô có thể chứa cả đồ lớn hơn bộ bài, như khi rút ghế tấn công Joshu hay giấu Tsurugi rồi thả ra an toàn. Stan còn khống chế người khác bằng cách nhốt chi của họ vào bài, như khi cô ghim Toru xuống sàn. Kato giải thích vật bị giấu trông giống như bị nghiền nát, nhưng thực tế chỉ bị ẩn đi. Tuy nhiên, cô từng ép cảnh Lokakaka trong bài để lấy nhựa, cho thấy khả năng linh hoạt. Space Tracking không mạnh về chiến đấu trực tiếp, mà thiên về chiến thuật và bất ngờ. Thiết kế bài Tây kết hợp với vẻ cơ khí phản ánh sự tinh tế và bí ẩn của Kato, biến bộ bài tưởng chừng như vô hại thành vũ khí đa dụng. Với khả năng lưu trữ và kiểm soát, Stan này giúp cô thao túng tình huống, từ tấn công đến bảo vệ mà không cần phô trương sức mạnh. Nó là hiện thân của sự mưu mẹo, phù hợp với phong cách thầm lặng nhưng đầy tính toán của Kato trong câu chuyện. Fun là Stan của Ojiro Sasame trong JoJo Leon, mang dáng vẻ độc đáo với đầu hình chuông giống máy ép tranh, thân hình người nhưng eo cực kỳ nhỏ, cắt ngang hông. Từ hông thòng xuống 4 phần giống chân nhỏ, trong khi nó đứng trên 4 chân dài uốn cong như xúc tu mọc từ vai. Mỗi chân có đĩa tròn ở đầu và đệm vai mỏng sắc. Thiết kế chân gợi hình ống nghe y tế, giúp nó cảm nhận âm thanh từ tầng dưới. Stan này không có sức mạnh vật lý và khó sử dụng trong chiến đấu trực tiếp, nên Ojiro thường dùng nó để quấy rối người thường hoặc đặt bẫy khống chế kẻ thù. Khả năng chính là điều khiển cơ thể nạn nhân như con rối qua vết thương, nhưng chỉ khi họ đứng ngay dưới Fun. Nếu nạn nhân bị thương nhẹ ở tay hoặc chân khi ở dưới Stan, máu sẽ đông thành ký hiệu Q, nổi lên như đinh ghim khi Ojiro kiểm soát. Khi cả 4 chi bị đánh dấu, nạn nhân hoàn toàn thuộc về Ojiro, cử động theo ý anh. Dù vẫn nói và cử động phần cơ thể không bị đánh dấu. Họ bị khóa dưới anh, di chuyển theo nếu anh đổi vị trí. Tuy nhiên, Ojiro phải biết chính xác vị trí nạn nhân, như khi Josuke làm phòng cách âm để đánh lừa, anh mất kiểm soát dù dấu vẫn còn. Ojiro có thể tự giải phóng nạn nhân, xóa dấu Q, hoặc họ tự do khi anh không còn đứng trên. Sau này, Fun đặt dấu trực tiếp bằng cách chạm mà không cần gây thương tích trước. Dù mạnh trong tình huống lý tưởng, Stan có hạn chế lớn. Ojiro phải ở trên và nắm rõ vị trí mục tiêu, khiến nó phụ thuộc vào chiến thuật hơn là sức mạnh. Fun phản ánh phong cách gián tiếp, thích kiểm soát của Ojiro, biến nó thành vũ khí quấy rối độc đáo trong câu chuyện. Born This Way là Stan kết hợp giữa một tay đua và xe mô tô. Tay đua mặc đồ đen giống trang phục bảo hộ, đội mũ bảo hiểm che kính, dễ nhầm với người thường. Khi tháo mũ, nó lộ đầu robot ngắn, không cổ, mọc thẳng từ thân, với sừng dạng vây trên đỉnh. Thiết kế kỳ lạ của Araki để ngay lập tức nhận ra đây là Stan. Xe mô tô đen nặng nề, gần như bọc thép, có hoa cười trên bánh trước và đường khâu trên phuộc giống như mặt tay đua. Stand này thuộc quyền sở hữu của Kei Nijimura. Born This Way là stand tự động, hoạt động không phụ thuộc khoảng cách với Kei. Nổi bật với xe mô tô bền bỉ, chịu được đòn của Soft and Wet, nó hiếm khi đánh trực tiếp, thay vào đó dùng xe lao vào đối thủ. Stand chỉ xuất hiện khi mục tiêu mở thứ gì đó như cửa, sổ tay, điện thoại, sau khi Kei chạm vào họ trước. Việc mở không cần chú ý, như Josuke vô tình làm cửa taxi bật ra hay bị Kei ném bút bùng nắp. Nó biến mất nếu vật được đóng lại. Kei tự do hành động trong lúc Stan tấn công. Khi xuất hiện, Born This Way tạo gió lạnh mạnh, có thể đẩy lùi người trưởng thành, làm đồ vật bay loạn. Gió lạnh bất thường hạ nhiệt độ đến mức mắt có thể bị đông đá, tạo tuyết nếu kéo dài và bắn mảnh bằng như đạn. Dù mạnh mẽ, Stan dễ bị tránh nếu mục tiêu cẩn thận không mở gì. Born This Way kết hợp với vẻ ngoài khá ngầu với sức mạnh đơn giản nhưng hiệu quả, phản ánh phong cách gián tiếp của Kei, không đối đầu trực diện mà dựa vào điều kiện kích hoạt để gây bất ngờ, biến nó thành một mối đe dọa khó lường. Dubiwa là stand của Aisho Dainenjiyama. Vẻ ngoài kỳ lạ với nửa thân dưới không tồn tại và đôi tay dài bất thường, ngón trỏ sắc như lưỡi dao. Tay stand quấn vai nhô đệm, thân hình nón giống lốc xoáy, giữa ngực có lỗ tròn. Đầu nó cũng bọc vải, gai nhọn tua, đỉnh mọc chùm giống vương miện. Chính giữa là mắt đơn tương đồng với lỗ ngực. Stand xuất hiện trong các xoáy lốc nó tạo ra, linh hoạt thay đổi kích thước và hình dạng để truy đuổi mục tiêu. Dubiwa là stand tự động mạnh mẽ, không ngừng truy đuổi mục tiêu bất kể khoảng cách, nhưng sức mạnh đơn giản, khiến Aisho thích thả nó tấn công từ xa hơn là đối đầu trực diện. Khi Aisho chạm vào ai đó hoặc stand của họ, Dubiwa tự động săn lùng nạn nhân.
Nó hiện ra từ hơi thở của họ, tụ thành lốc xoáy nhỏ chứa Stan bên trong. Nếu nạn nhân thoát được, nó tái xuất từ hơi thở tiếp theo, khiến chạy trốn gần như vô vọng trừ khi nín thở mãi mãi. Thậm chí không thể dùng mặt nạ dưỡng khí. Giữ hơi tạm thời che giấu họ, thậm chí cho phép ở trong lốc mà không bị phát hiện. Nhưng chỉ là giải pháp ngắn hạn. Tấn công lốc xoáy không ảnh hưởng Stan, để lại hai lựa chọn: chạy hoặc nhắm vào Aisho. Lốc xoáy của Dubiwa đủ mạnh để cắt ra, phá hủy vật như laptop khi Stan chủ động tấn công. Nó lớn dần nhờ hơi thở nạn nhân, nhưng yếu đi và tan nếu bị ngăn cách, như qua cửa sổ kín. Từ trong lốc, Stan còn có thể cào nạn nhân bằng móng sắc. Nó truy đuổi nhiều người cùng lúc, như khi hiện ra từ hơi thở của cả Tsurugi và Yasuho sau khi Aisho chạm Stan kết hợp của họ. Dubiwa thể hiện sự kiên trì đáng sợ. Thiết kế xoáy lốc và khả năng bám đuổi qua hơi thở làm nó trở thành mối đe dọa khó tránh. Dù không linh hoạt, sự bền bỉ và tính sát thương khiến nó nổi bật giữa các stand tự động. I Am a Rock là stand nhân tạo của Yotsuyu Yagiyama. Ngoại hình nổi bật với vẻ ngoài gai góc, mặt nó có mắt phân đoạn với cơ bắp lộ rõ, khổng mũi, miệng cau có, đầu chọc phủ đầy gai quanh đỉnh và hai bên. Phía sau là mũ nang cũng đầy gai, tạo cảm giác hung dữ. Cổ cao gắn biểu tượng tròn có gai giữa như dấu ấn quyền lực. Vai stand mang đệm dài, gai đều trên đỉnh, tay gầy như xương, cẳng tay phình to bất thường. Thân hình oval, sáng màu ở hai bên và lưng, điểm xuyết gai nhọn. Là stand cận chiến, I Am a Rock không rời xa Yotsuyu, tầm hoạt động chỉ 5 đến 10 mét, nhưng đủ nhanh và mạnh để áp đảo người thường như Kareda Sakunami. Dù vậy, nó thua Soft and Wet của Josuke trong đấu tay đôi, khiến Yotsuyu tránh giao tranh trực tiếp dựa vào khả năng đặc trưng để hạ kẻ thù. Điều kiện để kích hoạt là để Yotsuyu chạm vào. Nạn nhân sẽ hút một loại vật thể như chậu hoa, hạt rẻ, bình xịt với tốc độ và lực tăng dần, đâm xuyên cơ thể hướng về trung tâm. Sức hút không thể bị cản, phá vật chỉ tạo mảnh nhỏ nguy hiểm hơn. Yotsuyu chọn vật hút có thể ảnh hưởng nhiều người cùng lúc hoặc chính mình. Bật tắt tùy ý, thoát khỏi phạm vi là cách duy nhất để tránh. Yotsuyu tận dụng bản chất người đá, ẩn mình trong cảnh vật, lén chạm nạn nhân rồi chờ vật thể hội tụ tiêu diệt họ từ xa. Thiết kế gai nhọn và khả năng hút chọn lọc không chỉ là vũ khí mà còn là biểu tượng cho sự cô lập và bất khả xâm phạm của Yotsuyu, phù hợp với lối sống ẩn dật của anh ta trong câu chuyện. Shotkey No. 1 là stand của anh trai lớn trong cặp Aphex Brothers, cư trú trong tay phải anh ta, biến nó thành một gốc đá gồ ghề với họa tiết xoắn ốc quanh cổ tay. Là stand dạng khả năng, nó không có sức mạnh vật lý đáng kể, hạn chế trong tấn công trực diện. Khả năng chính của Shotkey No. 1 là chuyển vật thể từ tay trái sang gốc đá tay phải. Khi anh ta chạm vật bằng tay trái, nó tan ra như đá vụn và tái hiện gần tay phải, cho phép dịch chuyển vật một khoảng nhỏ. Anh có thể định hình vật thể tái hiện theo ý muốn, như biến dây thẳng thành ràng buộc kẻ thù ngay lập tức, tăng tính chiến thuật trong ứng dụng. Shotkey No. 1 tỏa sáng nhất khi phối hợp với Shotkey No. 2 của em trai. Anh ta luồn tay trái vào quả bóng chứa khí độc của Shotkey No. 2, chuyển khí qua tay phải để tấn công, tạo combo nguy hiểm khi kết hợp khả năng dịch chuyển và độc tính. Dù không mạnh mẽ độc lập, sự linh hoạt trong chuyển vật giúp anh ta tận dụng môi trường hoặc hỗ trợ em trai hiệu quả. Thiết kế stand gắn liền tay phải biến dạng phản ánh sự phụ thuộc vào cơ thể chủ nhân. Shotkey No. 2 là stand dạng búp bê của em trai trong cặp Aphex Brothers. Nó có đầu dính vào thân sủi bọt vô định, có dấu tam giác trên đầu và 4 râu tương tự nhô lên từ đỉnh. Stand này được nhốt trong quả bóng của em trai, nơi nó bị phong ấn để kiểm soát sức mạnh chết người của mình. Là stand tự động, Shotkey No. 2 không có sức mạnh vật lý đáng kể, không phù hợp để chiến đấu trực diện. Thay vào đó, nó sở hữu khả năng đơn giản nhưng nguy hiểm, liên tục tỏa ra khí độc. Khí này đủ mạnh để đốt cháy da của Josuke ngay khi chạm vào, gây khó thở sau vài giây tiếp xúc và có thể giết người nếu hít phải toàn bộ. Tuy nhiên, em trai không miễn nhiễm với chính khí độc của mình, buộc anh ta phải giữ stand trong bóng đá. Dùng kỹ năng điều khiển bóng để tung cú sút hoặc ném vào kẻ thù từ xa, biến quả bóng thành vũ khí gián điệp. Như đã đề cập từ trước, Shotkey No. 2 phát huy tối đa khi kết hợp với Shotkey No. 1 của anh trai. Anh lớn chạm khóa kéo trên bóng bằng tay trái, chuyển khí độc qua gốc đá tay phải, phát tán nó đến mục tiêu, tạo nên đòn tấn công phối hợp vừa bất ngờ vừa hiệu quả. Sự phụ thuộc vào bóng đá và anh trai cho thấy Shotkey No. 2 tuy mạnh về khả năng nhưng yếu trong tính độc lập, cần chiến thuật cẩn thận để phát huy. Dáng vẻ nhỏ nhắn, khí độc sủi bọt phản ánh bản chất khó lường và nguy hiểm của nó, trong khi sự giam cầm trong bóng đá thể hiện sự kiềm chế cần thiết để bảo vệ cả chủ nhân lẫn kẻ thù khỏi hậu quả không kiểm soát được. Vitamin C là stand của Tamaki Damo trong JoJo Leon. Ban đầu xuất hiện như những bàn tay nước để lại dấu vân tay trên mọi thứ Damo chạm vào, lây lan như vi khuẩn. Về sau, nó lộ diện đầy đủ, đầu với sừng hề rũ giống King Nothing, mặt có dấu tay giống logo Lucky Land, thân dưới là đám xúc tu dạng tay như sứa, phủ các vật hình hạt rẻ, một số khuyết thành chữ C.
Vitamin C đáng sợ ở không gian hẹp nhờ khả năng làm mềm mô sống, biến mọi người thành bất lực trước Damo. Nó không mạnh về thể chất, chỉ đủ đấm người đã mềm vào tường, nhưng tốc độ vượt trội, dễ dàng vượt qua Killer Queen, Sheer Hot Attack và Soft and Wet. Tuy nhiên, tầm ngắn khiến Damo dễ bị tấn công từ xa. Khả năng chính là làm mềm cơ thể sống thành dạng lỏng nhưng đàn hồi. Damo và Stan để lại dấu tay mờ trên bề mặt, phủ kín phòng như bẫy. Ai chạm dấu kể cả Stan sẽ mềm ra, mất hình dạng, tan thành vụn thịt. Damo dễ dàng nhét vật vào nạn nhân hoặc cắt họ bằng tiền giấy, như cách cắt nạn nhân bằng tờ 1.000 yên. Nạn nhân không thể cử động hay phản kháng để mặc Damo hành hạ. Điểm yếu của Vitamin C là tầm ảnh hưởng giới hạn trong không gian kín nhỏ, như thuyền hay nhà. Ra khỏi phạm vi, hiệu ứng biến mất ngay. Với thiết kế xúc tu và khả năng làm mềm, Vitamin C chiến đấu theo phong cách tàn nhẫn, gián tiếp của Damo, biến kẻ thù thành một con mồi bất lực. Dù không linh hoạt ở khoảng cách xa, nó là ác mộng trong phạm vi gần, khiến trận chiến với Damo trở nên căng thẳng và nguy hiểm. Sự kết hợp giữa tốc độ, hiệu ứng kinh dị và chiến thuật bẫy làm Vitamin C nổi bật như một stand đáng sợ nhưng đầy giới hạn. Blue Hawaii là stand của Dolomite, mang hình dáng khá kỳ lạ, một đầu dưới, với tay chân cơ khí nhỏ, mỗi chi có 4 ngón nhọn, cơ thể nứt nẻ, phủ xương trên phần thân trên, vùng háng gắn hộp sọ động vật. Những xương này tạm thời xuất hiện trong cơ thể nạn nhân khi bị kiểm soát. Vai rộng, mọc 2 cánh phụ giống cánh chim. Blue Hawaii không mạnh về chiến đấu trực tiếp, nhưng khả năng kiểm soát người và động vật qua tiếp xúc, rồi truy đuổi mục tiêu không ngừng, khiến nó trở thành mối đe dọa đáng sợ. Cách duy nhất để vô hiệu hóa là tìm và hạ Dolomite. Stand này chiếm hữu bất kỳ ai chạm vào vật từng gắn với Dolomite. Khi bị kiểm soát, dấu xương của Blue Hawaii hiện trên cơ thể nạn nhân, biến họ thành trạng thái giống zombie, mù quáng thực hiện lệnh, quay về Dolomite hay bất kỳ chỉ thị nào. Tiếp xúc phải là vật lý, qua lớp bảo vệ như nhựa thì không tính, nhưng máu của kẻ bị nhiễm lại có thể lây. Người hoặc động vật bị kiểm soát trở thành nguồn lây mới, chạm vào da hay máu họ sẽ truyền nhiễm sang người khác. Tuy nhiên, Stan chỉ khống chế một sinh vật tại một thời điểm. Khi chuyển sang nạn nhân mới, người cũ thoát khỏi ảnh hưởng. Điểm yếu lớn là kẻ bị kiểm soát chỉ di chuyển thẳng tuyến, không thể vượt chướng ngại vật hay thay đổi đường đi, khiến họ dễ bị tránh nếu đối thủ khéo léo. Blue Hawaii biến người vô tội thành vũ khí sống, tạo áp lực tâm lý và vật lý cho kẻ thù. Với thiết kế xương sầu và khả năng lây nhiễm, nó gọi lên sự bất an như một căn bệnh không thể ngăn chặn, nhưng cũng dễ dàng bị khai thác bởi hạn chế về đường đi. Trong câu chuyện, Stan này là thử thách độc đáo cho Josuke, buộc anh phải vừa chạy vừa tìm cách đối phó nguồn gốc thay vì đối đầu trực tiếp. Brainstorm xuất hiện như một đàn vi thể nhỏ xíu, kích cỡ bằng đồng xu, giống mảnh ghép gai góc, là stand của Urban Gorilla. Mỗi cá thể có tua nhọn trên bề mặt, có thể vươn dài ra để xuyên qua da, vừa để di chuyển vừa tấn công. Khi Brainstorm bắt đầu ăn mòn nạn nhân, vết đâm biến thành lỗ hổng lớn trên cơ thể, tạo hiệu ứng kinh dị. Brainstorm hoạt động như vi khuẩn, được Urban thả từ tay, chuyên làm tan chảy thịt của bất kỳ ai chạm vào. Đầu tiên, tua nhọn bám vào da, xuyên qua bề mặt, rồi vươn sâu vào trong. Stan gây tan huyết, phá hủy tế bào máu, đồng thời nhân đôi không ngừng, đào bới cơ thể nạn nhân như khoét lỗ. Nhưng lỗ này trông giống lỗ Cryoconite trên sông băng, để lại dấu vết ghê rợn khi nó ăn mòn từ trong ra ngoài. Một khi Brainstorm xâm nhập cơ thể, không thể loại bỏ, buộc phải cắt bỏ phần nhiễm ngay lập tức để tránh tử vong. Tuy nhiên, nếu chưa vào sâu, nước có thể dễ dàng rửa trôi chúng, là điểm yếu lớn nhất dùng để đối phó sớm. Dù không mạnh về sức mạnh vật lý hay chiến đấu trực diện, Brainstorm là mối đe dọa khủng khiếp nhờ tốc độ lây lan và khả năng hủy diệt từ bên trong. Thiết kế nhỏ bé, gai góc, kết hợp hiệu ứng tan rã kinh dị, khiến stand này trở nên đáng sợ hơn trong không gian gần, nơi khó tránh tiếp xúc. Trong câu chuyện, Brainstorm đặt Rai và đồng đội vào tình thế nguy cấp, buộc họ phải hành động nhanh để ngăn chặn trước khi quá muộn. Sự đối lập giữa kích thước tí hon và sức tàn phá lớn tạo nên nét độc đáo, biến nó thành vũ khí sinh học hoàn hảo cho Urban, dù dễ bị vô hiệu hóa nếu phát hiện kịp thời. Ozone Baby là stand của Poor Tom. Khi nghỉ ngơi, trông như mô hình Lego Architecture White House 21006, nhưng thay cây bằng gạch tròn 1x1 có nón và tấm 1x8 in đặc biệt thành phiên bản thường. Khi kích hoạt, nó biến thành dạng người với thân trên cơ bắp, thân dưới cơ khí, đầu vuông đội mũ túi gài nhọn Intense Stand, thân mặc áo vest, vạt đuôi có nút lớn mỗi bên, tay trên cơ khí từ khuỷu tay xuống giống người, vai như ổ bi treo tua trang trí, cẳng tay bọc vải, ngón tay là móng nhọn, thay chân là 2 cặp bánh xe trước sau. Khi ở dạng này, nó là ảo ảnh không thể chạm vào, mọi đòn tấn công xuyên qua như xương. Ozone Baby là stand tự động tầm xa, duy trì sức mạnh dù xa Poor Tom, nhưng khi gần anh ta áp suất tăng mạnh trong phạm vi 100m. Nó thao túng áp suất không khí, phong tỏa cả khu vực. Khi kích hoạt, áp suất trong phòng kín tăng dần, làm đồ rỗng như chai nhựa có lại.
người trong phòng đau tai, chảy máu mũi do cơ thể không thể thích nghi. Ra ngoài, giảm áp đột ngột khiến khí trong máu tạo bọt, gây xuất huyết mắt, mũi, tai, làm mắt lồi ra, có thể chết nếu kéo dài. Phòng mở rồi đóng lại làm tăng áp suất. Tường và cửa cũng là những thứ chặn sức mạnh Stan. Ở trong an toàn tạm thời, nhưng áp suất cuối cùng vẫn đè chết người, khiến cơ thể tự sụp đổ. Ozone Baby không mạnh trong cận chiến, nhưng áp suất chết người và ảo ảnh bất khả xâm phạm, khiến nó nguy hiểm từ xa. Poor Tom dùng nó để bẫy và tiêu diệt mà không cần đối đầu, biến môi trường thành vũ khí. Thiết kế Lego và giống người gợi sự bất ngờ và đe dọa, phù hợp với phong cách gián tiếp của anh ta trong câu chuyện. Dù đáng sợ, chôn mô hình hay tránh phòng kín là cách đối phó, nhưng áp lực vô hình vẫn là thử thách lớn. Dr. Wu là dạng Stan khả năng của Wu Tomoki trong JoJo Leon, không có hình dạng riêng mà tồn tại như một sức mạnh siêu nhiên bên trong chủ nhân. Nó mang đến cho Tomoki khả năng độc đáo, phân thân thành những hạt đá nhỏ, điều khiển độc lập rồi tái hợp lại. Các hạt này không có sức mạnh riêng, chỉ trôi theo gió, nhưng khi bị hít vào, chúng gây phản ứng dị ứng như vật thể lạ xâm nhập. Tomoki có thể trộn thêm chất khác vào dạng hạt, như thuốc ngủ nghiền nhỏ để hạ gục đối thủ. Anh ta từng dùng chiêu này với Mitsuba và Yasuho, khiến họ rơi vào trạng thái nguy hiểm. Khả năng này biến anh ta thành mối đe dọa khó lường, tấn công từ bên trong mà không cần đối đầu trực tiếp. Ngoài ra, Dr. Wu cho Tomoki xâm nhập cơ thể người khác qua lỗ tự nhiên, hòa vào xương, dây chằng, gân. Quá trình ký sinh dường như phụ thuộc vào một hạt đá đặc biệt làm ngọn hải đăng, vừa tập hợp các hạt còn lại, vừa làm tê liệt nạn nhân. Khi vào trong, anh ta kiểm soát cử động của họ và phần nào stand của họ. Chẳng hạn Tomoki chiếm cơ thể Mitsuba, thao túng Awakening Third Leaves để phóng mũi tên tấn công. Khả năng này khiến Dr. Wu trở thành vũ khí tinh vi, biến nạn nhân thành con rối bất đắc dĩ. Dù không có hình dạng hay sức mạnh vật lý, Dr. Wu bù đắp bằng sự linh hoạt và xâm nhập. Nó phản ánh phong cách gián tiếp tàn nhẫn của Tomoki, tận dụng cơ thể kẻ thù làm chiến trường. Tuy mạnh mẽ trong việc kiểm soát và làm suy yếu, Stan dễ bị vô hiệu nếu hạt bị mắc kẹt hoặc không thể xâm nhập. Trong câu chuyện, Dr. Wu là thử thách độc đáo cho Mitsuba và Yasuho, buộc họ phải tìm cách chống lại kẻ thù vô hình từ bên trong, làm nổi bật sự nguy hiểm thầm lặng của nó. Love Love Deluxe là stand của Kareda Sakunami, mang vẻ ngoài nữ tính với các khớp cơ khí ở eo, hông, vai, khuỷu và tay. Cùng dây cáp kim loại nối ngực với cổ, cơ thể phủ lông ở chân, tay và thân, giống váy liền găng tay và tất, tạo phong cách độc đáo. Đầu tóc to như kiểu afro, chính giữa có bím giống khóa kéo, tăng nét kỳ lạ. Love Love Deluxe cho Kareda khả năng điều khiển tóc người khác trong phạm vi 80m, không mạnh về chiến đấu nhưng linh hoạt trong ứng dụng. Cô thường dùng nó để lừa đảo, giả vờ mọc lại tóc vĩnh viễn cho khách, hoặc tránh trả tiền bằng cách làm tóc chủ quán Yakitori mọc trong món ăn cô mua. Stan còn giúp cô phá mã pin thẻ ATM bằng cách làm tóc trên màn hình LCD mọc dài ngắn theo thứ tự số, thể hiện sự tinh danh trong việc lợi dụng khả năng. Về tấn công, Kareda từng tạo ra sợi tóc dài như dây từ bình xăng xe, nối đến mục tiêu rồi châm lửa đốt, biến tóc thành vũ khí bất ngờ. Dù không có sức mạnh vật lý hay tầm xa vượt trội, Love Love Deluxe phù hợp với phong cách sống giàu hoạt của Kareda. Nó không phải stand chiến đấu mà là công cụ sinh tồn, giúp cô thao túng tình huống và kiếm lợi từ người khác. Thiết kế nữ tính lông phủ như trang phục phản ánh sự khéo léo và cá tính lập dị của Kareda, trong khi khả năng tóc linh hoạt thể hiện sự sáng tạo trong cách cô đối phó thế giới. Trong câu chuyện, Love Love Deluxe là minh chứng cho lối sống tự do bất cần của cô, biến những chiêu trò nhỏ thành lợi thế lớn. Dù hiếm khi dùng để đối đầu trực tiếp, stand này nổi bật bởi sự đơn giản nhưng hiệu quả, làm sáng tỏ góc khuất thực dụng trong thế giới của JoJo Leon. Le Fouille là một đàn stand tí hon, xuất hiện như những sinh vật tròn dẹt với đầu trụ, chân rác hút, nhỏ đến mức bám dưới lá cây bạch quả ở Shakedown Road. Chúng có họa tiết chấm bi và số 11 trên thân, vuông góc với đầu. Không thuộc về một người dùng cụ thể, Le Fouille là stand độc đáo mà ai cũng có thể tận dụng nếu biết cách, dù không có khả năng chiến đấu. Chúng ẩn dưới lá bạch quả rơi trên đường Shakedown Road. Khi lá tạo thành một lối đi, bất kỳ ai hay vật gì chạm vào sẽ được di chuyển tức thì từ đầu này sang đầu kia, nhanh đến mức mắt thường không thấy. Người không biết về stand có thể bị đưa đi rồi quay lại mà không nhận ra, dù máy quay đủ nhanh để ghi lại. Có thể chặn vật di chuyển bằng cách bước lên lối đi, khiến nó dừng lại ở ngay chân. Dân chúng Shakedown Road dùng Le Fouille để bẫy người, làm hỏng đồ của họ rồi đòi bồi thường hoặc vận chuyển đồ ăn, thậm chí bản thân một cách kín đáo. Khi Joshua bỏ chạy khỏi đám côn đồ, chúng dùng stand đuổi kịp anh dù anh đã dẫn trước khá xa. Le Fouille tồn tại từ những năm 1901. Đến nay, cư dân đường phố dùng chúng qua nhiều thế hệ để lừa đảo. Josuke và Joshua đụng độ bọn lừa gạt, phát hiện ra Le Fouille nhưng chỉ trả nợ, ép buộc và rời đi mà không thay đổi hiện trạng. Với thiết kế nhỏ bé và khả năng vận chuyển siêu tốc, Le Fouille không phải là vũ khí mà là công cụ hoàn hảo cho mưu đồ, phản ánh bản chất xảo trá của Shakedown Road. Dù không gây hại trực tiếp, chúng tạo ra áp lực vô hình, biến con đường thành một cái bẫy khó thoát.
sự phụ thuộc vào lá bạch quả và tính gián tiếp làm Le Fouille trở thành biểu tượng của sự tinh danh tập thể, hỗ trợ lối sống lừa lọc mà không cần đối đầu. Milagro-Man là một trong các stand nhân tạo, đầu không mặt thay bằng lỗ tròn trong suốt, hai bên mọc củ tròn, viên vòng và đường mảnh. Trán và cằm có nếp gấp rộng, tối hơn phần còn lại. Cổ phân khúc, mỗi đoạn có vòng tròn nhỏ như đeo 3 vòng cổ. Thân phủ họa tiết tam giác cong hướng lên, vai và cẳng tay mọc 3 sừng tam giác. Bắp tay, cẳng tay, đùi trên có lỗ tam giác nhỏ, tay có lỗ tròn lớn như đầu, đốt ngón nhô gai tam giác mỏng. Milagro-Man tạo và nhân đôi tiền, thay đổi loại theo tùy quốc gia, mọc từ góc tờ tiền hoặc từ không khí. Ai chạm vào tiền bị nguyền, tiền sinh sôi không ngừng, chôn vùi họ đến chết bằng cách đè nghẹt hoặc ngạt thở. Dù tiêu hay phá, tiền quay lại với số lượng lớn hơn. Cách duy nhất để thoát nguyền là họ phải trả tiền cho người trước hoặc để người khác phá hủy, chuyển stand sang họ. Như cách Joshu dùng Nut King Core gắn tờ tiền nguyền vào chai nước của Nigatake, khiến tiền tràn ngập nhà anh ta và thoát nguyền thành công. Nguồn gốc bắt đầu từ một nhà buôn vũ khí điên loạn, giết gia đình, đốt nhà, để lại tờ tiền cháy, từ đó sinh ra lời nguyền. Lời nguyền lan truyền qua các nạn nhân, tiền biến đổi theo mục đích của họ. Milagro-Man không mạnh chiến đấu, nhưng lời nguyền tiền bạc biến nó thành mối đe dọa độc đáo, phản ánh sự tham lam và hậu quả. Thiết kế lỗ tròn và tam giác gợi sự trống rỗng, phù hợp với khả năng sinh sôi vô hạn, trong khi câu chuyện của đó lại là bài học về cái giá của sự ích kỷ trong JoJo Leon. Killer Queen là một phiên bản tái hiện từ hình mẫu gốc trong Diamond is Unbreakable, vừa giữ nét quen thuộc, vừa mang dấu ấn riêng biệt. Với thiết kế mèo hóa đặc trưng, nó đội vương miện phẳng, hai tai nhọn dài nhô lên từ đỉnh đầu, đôi mắt đồng tử dọc sắc lạnh trên nền trắng, không mũi, môi mỏng luôn khép kín. Killer Queen khoác lên mình găng tay da đính đinh kéo dài đến cẳng tay, phối hợp hài hòa với đai eo và đôi giày cao cổ, tạo nên phong cách bí ẩn mà thời thượng. Dù ít thể hiện, Killer Queen là stand cận chiến, luôn gần Yoshikage, sở hữu sức mạnh vượt trội. Nó nổi bật với khả năng tạo chất nổ, triển khai 2 loại bom, biến nó thành đối thủ đáng gờm. Theo như Kay thì khả năng chính là tạo bong bóng phát nổ khi chạm vào, trôi nổi như đạn hoặc hình thành trong da vật thể khi Killer Queen đánh trực tiếp, khiến mục tiêu phồng lên rồi nổ tung. Bong bóng có lẽ xuất phát từ tay của Kira, mang đến sự linh hoạt trong tấn công. Nếu Killer Queen trong Diamond is Unbreakable là biểu tượng của sự tàn nhẫn và chính xác, với 3 loại bom thể hiện sự phức tạp và chiến lược của Kira, thì phiên bản JoJo Leon lại nghiêng về sự kín đáo và tinh tế hơn. Bản gốc mang sức mạnh cơ bắp, đa năng với khả năng biến mọi thứ thành bom, truy đuổi tự động bằng Sheer Hot Attack hay thao túng thời gian qua Bites the Dust. Trong khi đó, Killer Queen mới tập trung vào một chiêu thức duy nhất nhưng được khai thác tối đa, phản ánh tính cách thầm lặng nhưng nguy hiểm của Yoshikage trong thế giới Morio mới. Dù không phô trương, nó vẫn giữ được sự đe dọa tiềm ẩn, gợi nhớ đến bản gốc qua sự tàn nhẫn và hiệu quả trong từng đòn đánh. Wonder of You trong JoJo Leon là stand của Toru, nhân vật phản diện chính của phần phim này. Khả năng chính của nó là gây ra tai họa cho bất kỳ ai có ý định đuổi theo, tấn công hoặc đối đầu với nó hoặc Toru. Tai họa này không phải kiểu đánh đấm thông thường mà là những sự kiện bất ngờ nguy hiểm chết người. Những tai nạn này xảy ra một cách tự nhiên, không cần Wonder of You phải trực tiếp ra tay, khiến đối thủ gần như không thể phòng bị. Stand này có tính độc lập cao, tự hành động mà không cần Toru ra lệnh. Nó thể hiện sự thông minh, luôn giữ thái độ bình tĩnh và tính toán kỹ lưỡng trong mọi tình huống. Thay vì la vào chiến đấu tay đôi, Wonder of You thích lợi dụng môi trường xung quanh để tạo ra các tình huống bất lợi cho kẻ thù. Chẳng hạn, nó có thể khiến một cánh cửa đóng sập đúng lúc để gây thương tích, hoặc là một chiếc xe mất kiểm soát lao thẳng vào mục tiêu. Cách hoạt động của nó dựa trên việc thao túng cái gọi là dòng chảy của tai họa, một khái niệm trừu tượng nhưng cực kỳ hiệu quả trong việc bảo vệ Toru. Về ngoại hình, Wonder of You có hai dạng rõ rệt. Dạng stand thật của nó là một thực thể cơ khí mảnh khảnh với phần đầu trông giống một chiếc micro radio cổ điển, đôi mắt hình mặt trời phát ra ánh sáng kỳ lạ và cơ thể mang vẻ ngoài lạnh lùng gần như vô cảm. Dạng thứ hai là ngụy trang dưới hình hài Satoru Akefu, một bác sĩ trưởng 89 tuổi của bệnh viện đại học TG. Trong hình dạng này, nó mặc áo choàng trắng, đội mũ bowler đen, đeo găng tay, chống gậy và thường chỉ xuất hiện với góc nhìn từ đằng sau, tạo cảm giác bí ẩn. Dù ở dạng nào, Wonder of You cũng toát lên sự đe dọa khó tả. Một điểm đáng chú ý khác là Wonder of You không phụ thuộc hoàn toàn vào Toru. Ngay cả khi Toru chết, nó vẫn tiếp tục tồn tại và hoạt động, như thể nó là hiện thân của chính khái niệm tai họa. Điều này được giải thích là nó có liên kết với một dạng năng lượng tai họa, vượt ngoài sự sống của người sử dụng. Tuy nhiên, nó không phải bất khả chiến bại. Ở cuối truyện, Josuke Higashikata dùng Soft and Wet Go Beyond, một kỹ năng đặc biệt với những bong bóng vượt qua mọi logic để phá hủy Wonder of You, chấm dứt sự tồn tại của nó. Wonder of You còn có khả năng di chuyển rất linh hoạt. Nó có thể dịch chuyển tức thời giữa các địa điểm như từ bệnh viện đến nhà Higashikata mà không cần lộ diện quá nhiều. Trong không gian hẹp, nó trượt trên các bề mặt phẳng, tận dụng phản chiếu để di chuyển nhanh chóng, gần như không thể bắt kịp.
Khả năng này giúp nó luôn giữ khoảng cách an toàn với kẻ thù, đồng thời tăng thêm tính khó lường. Mục tiêu chính của Wonder of You trong cốt truyện là hỗ trợ Toru trong việc chiếm lấy New Lokakaka, một loại quả có khả năng chữa lành và trao đổi đặc biệt, đồng thời bảo vệ anh ta khỏi những mối đe dọa từ Josuke, gia đình Higashikata và các nhân vật khác muốn ngăn chặn kế hoạch của Toru. Nó đóng vai trò như một lá chắn hoàn hảo, vừa tấn công vừa phòng thủ mà không cần Toru phải trực tiếp nhúng tay vào. Tóm lại, Wonder of You là một stand độc đáo với sức mạnh dựa trên việc thao túng tai họa và môi trường, thay vì đối đầu trực diện như nhiều stand khác trong series. Sự kết hợp giữa khả năng gây họa, tính độc lập và cách di chuyển linh hoạt khiến nó trở thành một trong những đối thủ đáng sợ nhất mà Josuke từng phải đối mặt trong JoJo Leon. Ngoài những stand được đề cập trực tiếp trên thì còn vài cảnh flashback của một số stand vừa lạ vừa quen, như ở chap 14 của JoJo Leon. Chẳng hạn, stand bí ẩn của Holly Joestar, Kira, được ngầm nhắc đến khi bà có thể nhìn thấy Paisley Park trong phòng bệnh. Không rõ tên nhưng đủ khiến người ta tò mò. Rồi đến chap 110, Joseph Joestar ló dạng trong một đoạn hồi tưởng ở Higashikata Fruit Parlor, với stand mang thân dây leo và cái đầu rõ nét. Tua cuốn quanh cánh tay từ vết bớt, gợi nhớ đến Hermit Purple nhưng độc đáo hơn vì không cần Ripple. Ở chap 22, Tusk X4 của Johnny Joestar lóe lên trong hồi tưởng Morio năm 1901. Và đó là tất cả các stand đã góp phần làm nên phần JoJo Leon, một hành trình đầy bất ngờ và cảm xúc trong thế giới của JoJo's Bizarre Adventure. Từ sức mạnh bí ẩn của người đá đến những cuộc đối đầu căng thẳng, mỗi stand đều để lại dấu ấn riêng, khiến chúng ta không thể rời mắt. Dẫu vậy, JoJo Leon vẫn để lại vô số bí ẩn chưa được giải đáp. Những câu hỏi về nguồn gốc thực sự của Josuke, bí mật sâu xa của gia tộc Joestar hay ý nghĩa cuối cùng của sức mạnh người đá vẫn còn treo lơ lửng, chờ đợi chúng ta suy ngẫm và khám phá. Các bạn thấy sao về những stand trong JoJo Leon? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới và cùng thảo luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!